Dạ. Lạnh quá trời. Hey bro. So cold. Yeah, I'm so quạt đi. Quạt đi. Từ từ mẹ chụp hình nha. Làm gì vậy? Dạ. Sao? It's so cold, guys. But I'm recording a video for y'all. Woo! So much snow. Đâu rác lấy đâu ra vậy? Giờ được không ngoại? Ngoại chụp hình đi, đỡ quá chụp hình. Ngoại đỡ quá chụp hình đó ngoại. Chân lọt xuống cống quá. Ôi, so windy. Lên dốc mới phơi á. Ok, get out. Get off. Có hai miếng luôn, có mấy miếng giống luôn mà sao không thử lấy mấy miếng, hai mẹ con thử tuột coi nó tự hết trơn không. Đừng lộn cống. Ooh, my hands are getting frozen, guys.
Đứng im bà chụp hình nè. Quay ra anh chạy. Okay, hold on to it. Fun? Was it fun? Okay, you want to try it again? Okay, get up. Again? Chạy chết luôn. Uh-oh. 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 Oh, me?